Ê, xin chào các bạn, hôm nay phải đội mũ này vào bởi vì có rất nhiều người sẽ tổ lái trong video này. Hôm nay mình đang có ở đây là chiếc Mi 8 Explorer Edition mình mượn ở bên Thăng Long Mobile. Đây là đơn vị đưa về chiếc máy đầu tiên và cũng đang là duy nhất ở Việt Nam. Thành ra là lát mình sẽ đập chiếc máy này cho các bạn xem. Pha tổ lái đầu tiên. Và các bạn sẽ thấy là ngay từ cái hộp thiết kế mọi thứ nó đã khác biệt. Và ở trong hộp chúng ta thay vì nhìn mặt trước của máy giống như tất cả sản phẩm khác thì ở trong cái hộp lại thiết kế cho chúng ta để nhìn thấy mặt lưng. Và đây là toàn bộ linh kiện thật của máy nhưng mà lại không sử dụng được. Và linh kiện này để che được cái linh kiện đang sử dụng được ở bên dưới mà thôi. Các bạn thấy dòng chữ Innovation for Everyone, tức nghĩa là sự sáng tạo đổi mới dành cho tất cả mọi người, và pin thì được làm trong một cái bọc như kiểu là carbon. Đấy, đây là một chiếc máy có một cái thiết kế bên ngoài thì ấn tượng theo cái xu hướng như kiểu HTC U12 Plus, tuy nhiên của HTC kiểu không làm nó nghề nghệ như con này. Nhà sản xuất này thậm chí là còn tạo thêm điểm nhấn trong thiết kế bằng việc cho màu đỏ ở hai cái camera của máy, cho màu đỏ xuất hiện ở cái phím nguồn của máy bên hông, và cho màu đỏ xuất hiện luôn ở cả phần cổng sạc của máy luôn. Có lẽ là họ cho biết rằng cuối cùng thì Xiaomi cũng đã tới tới năm kỷ niệm 8 năm của người ta. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến những cái điểm nổi bật tạo nên sự khác biệt của chiếc Mi 8 Explorer Edition. Đây là một chiếc máy cũng có màn hình 6,21 inch Full HD Plus, cũng có chip 845 với 8GB RAM. Tuy nhiên thì sự khác biệt của nó đến từ cái việc là nó sử dụng cảm biến vân tay trong màn hình và mở khóa gương mặt 3D đầu tiên trên thế giới tích hợp là một thiết bị có 2 trong 1. Trong khi đó với một số sản phẩm thì chỉ có một trong hai cái này mà thôi. Và chúng ta sẽ thử nghiệm cho các bạn xem. Khi mà mọi người khóa máy sẽ có cảm biến vân tay xuất hiện trên màn hình và các bạn bấm giữ lập tức nó sẽ mở ra. Tốc độ mở khóa của nó thực tế khá là nhanh, và do sử dụng công nghệ màn hình AMOLED nên thành ra khi mà màn hình tối thui nó chỉ hiện ra logo của cái vân tay và các bạn đặt vào mở cái ngay. Đấy, bạn thấy là cực kỳ dễ dàng và tiện lợi. Còn mở khóa gương mặt 3D thì sao? Vâng, nó không phải là 3D ở đây tức nghĩa là dành cho những người BD, mà 3D tức nghĩa là 3D thật các bạn ạ. Tức nghĩa là khi các bạn mở, đặc biệt trong điều kiện thiếu sáng thì mình có thử quay video rồi, sẽ thấy rõ cái hồng ngoại và các cái cảm biến hoạt động một cách rõ ràng hơn. Còn điều kiện để thiếu sáng thì nó nhanh tụt quần luôn. Không tin mình sẽ đứng dậy tụt quần và so sánh mở khóa gương mặt thì cái nào nhanh hơn cho các bạn xem. Pha tổ lái thứ hai. Trong phần cài đặt các bạn sẽ truy cập vào phần mở khóa màn hình. Nó sẽ có là bảo mật bằng gương mặt 3D. Các bạn sẽ thấy là cái mở khóa gương mặt 3D này thì nó lại còn ghi cho chúng ta một cái thông tin sau. Nếu mở khóa gương mặt bằng 3D thì nó sẽ có bảo mật cao hơn, và nó sẽ báo rằng là cái này sẽ khó bị mở bằng hình ảnh hay là video, và tuy nhiên thì nó sẽ bị mở bởi những ai hay là vật thể trông giống bạn. Ngoài ra nếu các bạn chuyển sang mở bằng 2D thì nó báo rằng sẽ không an toàn như là pin, mã khóa màn hình hay là mật khẩu, và nó cũng có thể mở bằng photo, video hay là người nào và vật thể trông giống bạn. Như thế là khả năng hack cái 3D này là vẫn có. Và khi mà các bạn thêm bằng mở khóa gương mặt thì chỉ có một mà thôi. Còn nếu các bạn thêm bằng cảm biến vân tay thì nó có rất là nhiều. Khi bạn ấn vào các bạn thấy không, có một cái phím sáng này, mình nhấc ra cái. Đó, nó sẽ có một cái phím sáng xuất hiện ở trên cái cảm biến vân tay trên màn hình này, rất là tuyệt vời. Và nếu các bạn có hỏi những câu như cảm biến vân tay khi mà dán cường lực lên có sử dụng được không, vẫn sử dụng bình thường, cảm biến vân tay dưới màn hình như thế này, hay là kể cả có bị trầy xước thì cảm biến vân tay dưới màn hình này nó vẫn sử dụng một cách hoàn toàn bình thường. Và nếu mà màn hình bị vỡ hoàn toàn và không lên được nữa thì cảm biến vân tay không sử dụng được nữa rồi. Lúc đấy màn hình đâu có mở lên được đâu mà biết nó hoạt động được hay không. Và đấy là những gì các bạn cần biết về chiếc Mi 8e. Còn lại những thông số khác thì Mi 8e là một cái phiên bản giống như là chiếc Mi 8. Thậm chí ở đây mình có một cái ốp lưng của Mi 8, mình đeo vào thì vẫn sử dụng một cách bình thường. Các bạn thấy đây, vừa khít lỗ luôn, vừa khít lỗ camera luôn, chỉ có cảm biến vân tay của nó thì sẽ không có ở đây để mà khít cho các bạn. Như vậy Mi 8e thực sự là một chiếc siêu phẩm, cảm nhận trên tay nó rất là đã bởi vì nó có những cái công nghệ mới nhất. Còn nếu mà hộp của nó thì cũng đã có thể hiện sự khác biệt khi đây là cái số 8, ý lộn, xoay lộn. Và khi trong hộp của nó lại là đóng theo cái kiểu là có một cái hộp nhựa để đựng ở bên trong này, nhìn gấu không? Và các bạn đẩy sang bên phải này, các bạn sẽ có cái hộp. Đấy, như mình đã nói, cái mặt lưng của nó sẽ được để ở bên dưới để các bạn sẽ nhìn thấy ngay khi mở hộp ra luôn. Thay vì là hiển thị mặt trước lên giống như các máy khác, bỏ ra bên dưới thì sẽ chỉ có đó là cục sạc, và chúng ta sẽ có cáp sạc là Type-C và đi kèm với một cái ốp lưng. Đây có lẽ là cái ốp lưng đẹp nhất của cái điện thoại mà tặng kèm mà mình thấy. Ốp lưng này sẽ ghi là thiết kế bởi Xiaomi ở Beijing, kỷ niệm 8 năm của nhà sản xuất Xiaomi. Đó, ốp lưng được làm trong suốt với viền xung quanh của nó là cao su, tạo ra độ bền và vẫn rất là đẹp và ngầu khi dùng chiếc máy này. Và đây là video chia sẻ với các bạn về chiếc Mi 8e. Có những công nghệ mở khóa gương mặt 3D hay mở khóa vân tay rất là tuyệt vời. Và hiện tại sản phẩm này thì lại chưa thể mua được mà các bạn sẽ đặt trước tại Thăng Long Mobile. Hẹn anh em vào các video lần sau. Các bạn muốn so sánh gì comment nhanh nhé, làm nốt hôm nay đấy. Thế thì đúng rồi, làm nốt hôm nay đấy, mai trả rồi.